Anh em có nhìn thấy cái gì đây không ạ? Xiaomi 15T Pro. Và trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau mở hộp cũng như là trên tay nhanh con máy này. Thực ra thì tôi đã mở hộp con máy này rồi các bạn ạ. Vậy nên là đây sẽ là một cái video để tôi trên tay nhanh trước khi tôi sẽ có những cái video đánh giá chi tiết về Xiaomi 15T Pro cho các bạn xem nhá. Video này thì chúng ta sẽ điểm sơ qua xem là con máy này nó có những cái gì mà thôi. Trên thực tế thì cá nhân tôi cũng có con Xiaomi 15T, nhưng mà có lẽ là anh em sẽ cần phải đợi video sau, bởi vì tôi lại cầm trên tay con Xiaomi 15T Pro trước. Vậy nên là chúng ta sẽ cùng nhau nói về con máy này trước nhá. Còn Xiaomi 15T thì anh em cứ chờ đi, kiểu gì sau này tôi cũng sẽ có một cái video unbox cũng như là đánh giá chi tiết em nó mà thôi. Đầu tiên thì đây, con máy ở đây, nhưng mà chúng ta cứ nói ở trong hộp trước. Ở bên trong hộp của Xiaomi 15T Pro năm nay ấy, chúng ta đã có một cái điểm cộng lớn so với cả Xiaomi 14T Pro năm ngoái. Đây chính là bên trong chúng ta đã có lại củ sạc rồi các bạn ạ. Đây, đấy, anh em nhìn thấy chưa? Và cái củ sạc mà Xiaomi tặng kèm lại cho chúng ta đây chính là củ sạc 90W. Nếu như mà các bạn không nhớ nhá, thì Xiaomi 14T Pro năm ngoái cũng như là con Xiaomi 14T luôn là chúng ta đã bị cắt giảm hoàn toàn củ sạc. Mặc dù là Xiaomi họ vẫn tặng kèm củ sạc trong cái đợt mở bán ban đầu, nhưng mà họ chỉ tặng kèm cái lúc mở bán thôi. Còn về sau khi mà các bạn mua ấy, thì chỉ có cái nịt. Và đó là một trong số những lý do vì sao mà trong cái video trước khi mà tôi làm về con Xiaomi 14T Pro ấy, thì tôi chê con đấy nhiều VL luôn. Và cũng rất nhiều anh em đồng tình với tôi. Vậy nên là tôi nghĩ đó cũng là một trong số những lý do vì sao Xiaomi họ quyết định quay trở lại cái việc là phải bỏ củ sạc vào bên trong hộp để chiều lòng người dùng như chúng ta. Cái này thì đúng rồi, mẹ các hãng như kiểu là Samsung hay là Apple bỏ củ sạc đã đành. Bây giờ Xiaomi, một hãng mà từ xưa đến nay nổi tiếng là chiều người dùng, thương người dùng như con, và bây giờ còn bỏ củ sạc nữa thì tôi đúng đến chịu luôn đấy. Xiaomi họ không đú theo được cái phong trào này đâu. Tốt nhất là cứ trang bị đầy đủ cho người dùng, thật là ok rồi. Còn lại bên trong thì cũng không có gì nhiều đâu các bạn ạ. Bên trong thì cũng chỉ còn một cái ốp lưng màu đen mà thôi. Vậy nên bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại con Xiaomi 15T Pro này để xem là nó có những cái gì hay ho nhá. Đầu tiên là về mặt thiết kế thì đây, như các bạn có thể thấy là thiết kế của con Xiaomi 15T Pro đã có sự khác biệt nhất định so với cả con Xiaomi 14T Pro. Tôi không biết rằng là đối với anh em khi mà các bạn nhìn thấy thiết kế phần mặt sau của con máy này như thế nào, nhưng mà đối với cá nhân tôi nha, thì tôi thấy nó không đẹp. Nó không xấu nha, nhưng mà đối với cá nhân tôi thì nó cũng không đẹp. Nó ở mức kiểu dạng như là bình thường ấy. Bởi vì cá nhân tôi vẫn thích cái kiểu thiết kế là cái cụm camera nó phải vuông hẳn, giống như là con Xiaomi 14T Pro cơ. Đây, cái cụm camera của con Xiaomi 15T Pro ấy thì nó không vuông, nó làm kiểu hơi cong cong. Và cái kiểu cong này nó làm cho tôi liên tưởng đến mấy cái con Redmi Note 14 Pro Plus ấy. Nhưng mà thay vì là cái con Redmi Note 14 Pro Plus nha, là nó đặt ở giữa nha, thì cái con này thì camera nó đặt ở một góc, nên là cảm giác nhìn nó khá là khó chịu, nhìn khá là OCD ấy. Đặc biệt là cái phần cong của cái khung viền bên ngoài với cả phần cong của cái cụm camera bên trong ấy thì nó chẳng ăn nhầm gì với nhau cả, nó chẳng khít với nhau, nó chẳng giống nhau. Vậy nên là nhìn từ đằng xa thì nó khá là gai mắt. Tuy nhiên cá nhân tôi lại nghĩ rằng là nhiều bạn có thể là sẽ thích cái phong cách thiết kế mặt sau như thế này. Bởi vì nếu như mà các bạn nhìn kỹ thì chúng ta sẽ có một cái hiệu ứng diamond cut phía đằng trước này. Và khi mà tôi nghiêng như thế này dưới ánh sáng nhá, thì các bạn sẽ thấy là nó đổ bóng lên trông cũng khá là đẹp, cũng khá là sang đấy. Hơn nữa là tất cả những cái điểm khác trong thiết kế của Xiaomi 15T Pro thì cá nhân tôi đánh giá cũng khá là ngon. Ví dụ như là toàn bộ phần mặt lưng này cũng như là khung viền thì vẫn giữ nguyên một cái phong cách đã được Xiaomi duy trì từ những cái đời cách đây từ khoảng 2-3 năm trở lại đây rồi. Vậy đây là cảm giác cầm trên tay nhìn nó sang, nhìn nó đẹp lắm các bạn ạ. Đặc biệt là khi cái phiên bản mà tôi đang cầm trên tay là phiên bản màu vàng đồng, thề nhìn nó đẹp dã man. Nhìn nó giống như là kiểu iPhone 16 Pro Max nhưng mà hạ xuống một tông ấy các bạn ạ. Nó kiểu không quá sáng nhưng mà nó cũng không quá tối, nhìn nó đẹp lắm, nhìn nó sang trọng và nhìn nó bí ẩn lắm. Còn về khung viền của Xiaomi 15T Pro này thì ở thời điểm hiện tại, bởi vì tôi có máy ở trên tay khá là sớm hơn cái thời điểm mà con máy này được giới thiệu ở trên toàn cầu cũng như là giới thiệu tại thị trường Việt Nam luôn. Vậy nên là ở thời điểm hiện tại thì tôi chưa biết rằng là cái chất liệu khung viền này được làm từ nhôm hay là titanium. Bởi vì khi mà tôi tìm hiểu ở trên mạng ấy, giờ những cái tin đồn thì mọi người đang cho rằng là cái khung viền của con Mi 15T Pro này là khung viền titanium. Nhưng mà tôi thì lại không nghĩ đây là khung viền titanium. Tôi nghĩ rằng là đây chỉ là khung viền nhôm thôi. Bởi vì nói gì thì nói, đây cũng chỉ là một con máy thuộc phân khúc giá cận cao cấp. Nó không phải là dòng flagship đến từ nhà Xiaomi. Vậy nên khá khó để cho Xiaomi có thể mang chất lượng titanium xuống đến những cái dòng như thế này.
Còn về mức giá thì ở thời điểm hiện tại tôi cũng chưa có mức giá cụ thể luôn, nhưng mà cá nhân tôi đoán rằng là giá của con Xiaomi 15T Pro này nó sẽ loanh quanh tầm khoảng là 20 triệu, tầm 20-21 triệu gì đấy. Và chắc chắn là cái đợt mà bán đầu chúng ta cũng sẽ có rất là nhiều quà, rất là nhiều những cái voucher, mà nếu như mà các bạn không nhận quà, không nhận voucher thì nó cũng sẽ được trừ trực tiếp ở trong giá bán luôn. Vậy nên là chi tiết giá bán thì các bạn cứ kiểm tra ở trong cái đường link mà tôi để dưới mô tả video này nhá. Kiểu gì cứ lúc mà tôi video thì cũng đã có những cái thông tin liên quan đến giá bán rồi, thì tôi cứ để dưới đây, các bạn cứ kiểm tra website của Cellphone S là sẽ có mức giá đầy đủ nhất. Quay trở lại với con Xiaomi 15T Pro này đi, đó là thiết kế của mặt sau. Còn về mặt trước ấy thì chúng ta có một kích thước màn hình siêu to khổng lồ luôn. Con Xiaomi 15T Pro này chúng ta sẽ có một màn hình với kích thước là 6,83 inch, độ phân giải là 1,5K và tần số quét là 144 Hz. Và những cái thông số khác ví dụ như là độ sáng thì con này cũng mắc pin luôn, hình như là đối tầm khoảng là 3.000 cho đến 5.000 nit đấy. Đối với cá nhân tôi thì một con máy có độ sáng tầm khoảng là 1.500 cho đến 2.000 nit là quá đủ rồi. Thường những cái thông số như kiểu là 3.000 nit hay là 5.000 nit thì nó chỉ là những cái thông số mang tính chất quảng cáo mà thôi, bởi vì nó không phải là cái độ sáng toàn màn hình, nó chỉ là độ sáng của một vài pixel khi mà các bạn xem những cái nội dung đặc biệt. Còn thông thường thì những con máy này độ sáng của nó sẽ loanh quanh tầm khoảng là hơn 1.000 nit, 1.500 gì đấy, thì nó quá dư, quá đủ để cho các bạn có thể sử dụng ở ngoài trời rồi. Quan trọng là năm nay con máy này có kích thước màn hình khá là lớn, vậy nên là nó sẽ có một cái không gian hiển thị cực kỳ rộng luôn. Thế khi mà tôi cầm trên tay con máy này mà nhìn vào màn hình ấy, tôi phải ngạc nhiên luôn mà, bởi vì nhìn nó đã mắt thật. Nó sẽ có một kích thước mà cá nhân tôi thấy nó rất là cân đối nha, cả về chiều dài đến chiều rộng luôn. Vậy nên là cái cảm giác khi mà chúng ta nhìn vào con máy này ấy, mặc dù là nó có kích thước lớn nhưng mà khi mà chúng ta cầm trên tay ấy, thì nó không hề bị quá to, không hề bị quá cấn một tí nào. Bên cạnh đó thì cái viền màn hình của Xiaomi 15T Pro cũng rất là mỏng và nó mỏng đều ở cả bốn cạnh luôn. Vậy nên là tất cả những cái cảm nhận ban đầu của tôi liên quan đến thị giác khi mà tôi tiếp xúc với cả màn hình con máy này ấy, là cực kỳ tuyệt vời, không có điểm gì chê các bạn ạ. Thề nhìn đẹp dã man, đẹp thật. Còn về mặt hiệu năng thì sao? Trang bị bên trong Xiaomi 15T Pro chúng ta sẽ có con chip là Dimensity 9400 Plus, và đây là một con chip rất mới luôn nha. Nó cũng mới chỉ được trang bị ở một vài con điện thoại bán ở Trung Quốc thôi. Hình như là Việt Nam cũng chưa có con nào trang bị 9400 Plus cả. Vậy nên đây có thể được xem là con chip rất là mạnh để cho các bạn hoàn toàn có thể yên tâm chơi game này nọ các thứ. Hơi đen cho các bạn là ở thời điểm hiện tại, bởi vì tôi nhận con máy này quá sớm, vậy nên khi mà tôi chấm điểm AnTuTu, anh em nhìn này, nó không chấm được điểm luôn. Hình như là theo như cái chính sách của AnTuTu mới đối với những cái dòng sản phẩm mà mới ra mắt, đang sử dụng trước thị trường, trước khi mà máy ra mắt như thế này, thì tôi chấm điểm AnTuTu nó sẽ không hiển thị các bạn ạ, hơi đen. Nhưng mà tôi nghĩ là với con chip Dimensity 9400 Plus này thì điểm số kiểu gì cũng sẽ rơi tầm khoảng là hơn 2 triệu điểm mà thôi. Nó sẽ ngang ngửa với cả Snapdragon 8 Elite đấy. Vậy nên là về mặt cơ bản anh em có hoàn toàn có thể yên tâm thoải mái chơi game ở trên con máy này một cách cực kỳ ok luôn. Còn về những cái trải nghiệm liên quan đến giao diện đóng mở thì tất nhiên là nó vẫn cứ mượt mà như sân siêu luôn các bạn ạ. Đi kèm con máy này thì ở thời điểm hiện tại khá là tiếc là nó chỉ sử dụng HyperOS 2.0 và Android 15 thôi. Chúng ta cũng không có những cái phiên bản Android mới hơn hay là những cái phiên bản HyperOS mới hơn đâu. Nên là những cái trải nghiệm liên quan đến giao diện các thứ thì nó cũng tương tự như là Xiaomi 15 hoặc là Xiaomi 14T Pro. Thậm chí là khi mà tôi vào bên trong cái Hyper AI ấy, thì những cái tính năng AI nó cũng tương tự như vậy thôi các bạn ạ. Nó cũng chỉ là mấy cái tính năng kiểu viết AI, rồi hình nền động AI, chỉnh sửa ảnh AI, sơ đồ truy xuất này kia các thứ đâu, cũng chẳng có tính năng gì mới. Còn về camera thì chúng ta sẽ được trang bị 3 camera, với camera chính cảm biến là 50 megapixel. Chúng ta sẽ có một cái camera tele quang học 5x cũng là 50 megapixel luôn, nhưng mà camera góc siêu rộng của nó sẽ chỉ là 12 megapixel mà thôi. Thì bởi vì đây là một cái video trên tay nhanh, vậy nên là ở thời điểm hiện tại thì tôi cũng sẽ chưa đưa ra được bất kỳ một cái nhận định gì liên quan đến chất lượng hình ảnh ở trên con máy này, mà tôi sẽ để dành nó cho một cái bài đánh giá chi tiết. Vậy nên là anh em cứ đăng ký kênh đi và chờ một cái video tôi đánh giá chi tiết con Xiaomi 15T Pro này nhá, đặc biệt ở trong khoảng camera. Bởi vì cá nhân tôi nghĩ là cái dòng T của Xiaomi ấy, thì thường họ sẽ tập trung rất nhiều vào camera luôn. Nhưng mà bản thân tôi thì lại không có thiện cảm với cả camera dòng T trên Xiaomi cho lắm, bởi vì nó là một cái camera kết hợp với cả Leica mà tôi thì không thích cái tông màu của Leica, nó cứ kiểu tối thế đéo nào ấy. Tôi thích là ảnh nó cần phải sáng sủa một tí, nhìn nó giống mắt người của chúng ta một tí, hoặc không thì cũng phải tươi tắn một tí. Chứ mấy con máy của Xiaomi mà kết hợp với cả Leica ảnh cứ như kiểu là chụp mùa thu ấy, trông lúc nào trời nó cũng tối om các bạn ạ. Nhưng mà nhiều anh em thì lại thích cái kiểu ảnh chất nhẹ nhẹ như thế này, vậy nên là tôi vẫn sẽ đánh giá chi tiết camera cũng như là những yếu tố khác ở trên Xiaomi 15T Pro. Do đó là anh em cứ yên tâm đăng ký nhá.
Rồi, yếu tố cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đó chính là dung lượng pin và tốc độ sạc. Thì con máy này sẽ có dung lượng pin là 5500 mAh và công suất sạc của nó là 90W. Ở thời điểm hiện tại thì tôi chưa biết rõ 100% là công suất sạc của nó là 120 hay là 90W. Tôi đoán 90W là bởi vì nó tặng kèm củ sạc 90W ở bên trong hộp. Còn theo như tôi tìm hiểu một vài nguồn tin ấy thì nó có thể hỗ trợ sạc tối đa là 120W. Và tôi cũng nghĩ rằng là nó nên phải hỗ trợ sạc 120W, bởi vì con Mi 14T Pro là đã sạc 120W rồi, thì chẳng có lý do gì tự nhiên con Xiaomi 15T Pro lại tụt xuống còn cái 90W cả. Vậy nên là nó vẫn hỗ trợ sạc nhanh thôi, do đó là các bạn hoàn toàn có thể yên tâm vấn đề này nhá. Nhưng mà tôi lại hơi tiếc một tí khi mà tìm hiểu về pin, đó chính là nó không được trang bị công nghệ pin silicon carbon. Pin của nó là 5500 mAh thì cũng chỉ nhỉnh hơn so với cả những cái dòng máy khác của Xiaomi 500 mAh mà thôi. Nên là cái thời gian sử dụng thì cá nhân tôi nghĩ là chắc nó cũng trung bình điện thoại Xiaomi thôi, chứ cũng không có gì đặc biệt lắm đâu các bạn ạ. Hơi tiếc, nếu như mà con này lên pin silicon carbon thì tôi nghĩ là nó sẽ ngon hơn, kiểu dạng như là dung lượng 6000 7000 mAh thì làm sao dùng cho nó sướng, đúng không ạ? Đã trang bị sạc nhanh rồi thì tội gì trang bị hẳn pin silicon carbon dùng cho nó sướng. Mà chả hiểu sao Xiaomi họ lại không trang bị, chắc là để dành cho Xiaomi 17 các bạn ạ. Và đó là tất cả những cái cảm nhận nhanh của tôi về con Xiaomi 15T Pro. Có thể nói thì trong phân khúc mức giá 20 triệu thì con máy này nó mang đến cho tôi rất là nhiều những cái ấn tượng tốt. Ví dụ như là có một cái thiết kế đẹp, màu sắc rất là đẹp luôn. Trừ cái cụm camera đối với cá nhân tôi là nó hơi gà mắt một tí thôi nhá. Còn lại những yếu tố khác như kiểu là khung viền này, rồi độ hoàn thiện này, những cái đường cắt các thứ thì tôi thấy là làm rất là chỉnh chu, cũng như là cảm giác cầm nắm nó cực kỳ vừa tay, thoải mái. Và điểm cộng số 2 là phần màn hình, kích thước lớn hơn, viền mỏng, khả năng hiển thị tốt. Thề năm nay màn hình con máy này đẹp thật. Và tất nhiên rồi, những yếu tố khác ví dụ như là hiệu năng này hay là camera, về mặt phần cứng thì nó cũng đã thuộc hàng top ở trong phân khúc mức giá này rồi. Vậy nên là đặc biệt hơn nữa là năm nay chúng ta cũng đã có quay trở lại cái củ sạc ở bên trong hộp rồi, không cần phải mua bên ngoài nữa. Trời ơi, cảm ơn Xiaomi, tôi yêu Xiaomi. Năm ngoái tôi ghét Xiaomi rồi mà năm nay tôi yêu Xiaomi trở lại rồi. Thì tôi thấy là con máy này cũng khá là ok đấy. Còn trong thời gian sắp tới khi mà tôi sử dụng con máy này là máy chính thì tôi sẽ đưa cho các bạn một cái video đánh giá chi tiết hơn, để các bạn có thể cân nhắc xem rằng là có nên xuống tiền đầu tư cho Xiaomi 15T Pro hay không nhá. Rồi, video đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến giây phút này của video, cũng như là cảm ơn tất cả các bạn đã đăng ký kênh của tôi. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.